10 cây. Cây mình đây đi được khoảng 5 phút. 10 cây thì 5 phút mẹ bay à? À, đây thì nhỏ, đây ngã ba Phú Sơn thì đến 10 cây thì đi được khoảng 7 phút. Đây đến ngã ba Phú Sơn làm gì mà 10 cây? Không à? 7 cây là cùng. Đúng là bằng ngoại là 7 cây. Đi ở kia nó còn dừng đèn xanh đèn đỏ, mỗi cái đèn xanh đấy đèn đỏ thì rất bảo là là phút. đường nó là đường thẳng như ở quê thì đi được 5-10 phút, nhưng mà đi đường thành phố này đó là mất cả tiếng.